chơi búp bê bằng giấy của chúng ta có thể bền và chơi lâu hơn thì các em hãy dán băng keo trong ở mặt trước nha. Xong rồi chị sẽ sử dụng kéo để cắt nha. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu chơi thôi nào, với những bộ quần áo dễ thương cũng như những đôi giày nè. Và hai cô nàng búp bê của chúng ta cũng rất là dễ thương đúng không nè? Các em ở video tiếp theo. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh.